Trời lạnh quá mà đẹp. Nó in cái núi xuống dưới nước, dưới mặt hồ đã. À, nó in xuống mặt hồ. Hình cái núi xuống mặt hồ á. Quay dàn cây nè, dàn cây này nó in xuống hồ nè, đẹp không? Chụp một tấm hình tuyệt vời. Dạ mờ mờ là quá.